con này cũng khoảng tầm nửa ký cái này. Quá đã luôn nha. Nha. Vô. Vô đi đâu. Giờ đây đi với con lương nữa nha. Con này tầm nửa ký đó nha ơi. Con này làm như nó dính lưới nha chị. Ngon nữa nha. Bánh xô. Rồi đến khúc này làm được 2 con nữa vậy.